bạn đến với video tiếp theo của mình. Trong video này mình cũng như bình thường là mình sẽ lên, hôm nay mình sẽ lên pick me up ở quận Nhất, thành phố Thái này, và mình sẽ gấp. Và bây giờ mình xem mình gấp như thế nào. Mình sẽ máy đầu tiên mình sẽ cho máy này trước. Mình sẽ gấp những cái con lớn trong cái này. Con này chắc là anh gấp con nào nó con gà. Rồi kia thì được rồi. Đấy, nó bị dính vô cái tay á, mà dính nó không có bám chắc đâu. Đây, sẽ ăn cho. Qua con này nó nặng quá. Còn sao? Cắt cái đầu nó. Chắc vậy. Còn cái đây. Cái đầu nha, hai cái đầu nha. Chết, khổ chết. Cầm giùm. Chưa. Bắt được cái thích xuống quá. Nặng quá. Con này nặng quá. Có phải có góc má. Có hai con này. Nặng quá. Rồi sao? Đây. Đồ. Đúng rồi, thôi máy này bỏ đi nè. Máy này bỏ đi. Thử cái này nha. Bắt cho nó nào. Cắt đi nha. Cho bao nhiêu được cái máy này? Bỏ đi. Bỏ đi. Còn đó nó quá nặng. Bỏ đi. Và tiếp theo mình sẽ chìm vào, mình sẽ cho máy này, do máy kia, máy lớn nó hơi khó. Bây giờ mình sẽ cho máy nhỏ này trước.
Hết giờ. Được ạ. Được mà. Lắc. Khó. Không cái nào có mặt cờ đi ăn nó thì rất bình thường thôi. Tao không tình. Sân ra một hai cái luôn. Đó. Không, cái này gấp 2 cái á. Giờ lá cái này vô trong góc kia. Lá cho rồi đó. Em được thôi. Trời nó quăng ăn gì. Góc rắc xong rồi. Nhưng mà không có góc vô góc này luôn. Rồi được lắm. Hai cái rồi đó. Hai cái rồi hả mày? Phải ham, con muốn một cái này. Cái này nó không phải là mày tham hay không tham, mà quan trọng là phải bị góc gáp. Không có góc gáp. Cái xanh nó trên trước cái anh này hả? Cái trên này hả? Cái này nó nhỏ lắm á nha. Nó xuống tàu luôn. Cái khúc này nó mới khó nữa. Này quất lên được. Thấy cái này quất lên được à? Gấp đó chị nữa mà không quất nó lên, quất nó lên. Để quất nó lấy cái bài kia. Có chịu quá, Mấy cái nữa. cái này nè. Hai cái cuối rồi. Cái này đâu? Có dính gì không? Không. Dính rồi.
đường rồi đó. Ôi giờ tao để làm con rồi làm cái chưa. Quá. Có canh dương trước cái đồ ăn dương này trước dương nó làm gì chắc ở dưới mà không hốt nó sao sao mày ăn được chứ rồi đó. Phải gấp con vàng kia, con vàng này lên nữa trước nữa ấy sẽ phải rồi này đó. Đó cho làm thật phải gấp lại nhau nào con ra gấp vàng nhau nếu không gấp con vàng này ra không gấp nữa con xanh kia con xanh nào không gấp vàng này không gấp ra hai cái cục nó ra được. Lúc ngon cái này bánh nhầm bây giờ sao cục xanh đó là thảo đó 850 quan trọng 850 đó lên gì có được nó góc rồi một là hai cái luôn nhả xuống à cái bằng cái chắc không rồi dính cho cái xanh kia nó về lên con để đó đậu để gấp để đó đậu để gấp đậu được mày bào lên kia mà mới gấp được cái đó dẫn hoài mà bỏ lát trước lấy con còn người sẽ thành không có nếu mà bốn trái nhưng mà ăn hai trái ngoài đây lên cái này ăn được không cái này ăn được không mấy cái bánh nữa hai cái kia chứ mày ăn cái đó lắc trái đó không bỏ được còn trái này nữa mà hai trái
treo anh luôn à, treo anh luôn rồi tao cũng thấy phận rồi đó. Có một món thôi. Rồi, cho ở đây cái màu vàng. Gì đâu không? Nó tính gớt cho anh luôn á, gì đâu thấy con nãy nó tính gớt cho anh luôn hả? Lắp lại cái lỗ ra, lắp lại cái lỗ hả? Mà anh không thích điều đó. Gió rồi. Có năm cũng đi. Ô, vô lại cái lỗ nó. Lắc. Ấy gì vậy bạn vậy? Toàn. Đến rồi. Đấy anh. Trời ơi, cái này mà không rút mạnh là chết luôn mà. Quất đi. Đẩy vào nhạc luôn chứ anh, đẩy vào nhạc đi xuống dưới. Nó không đẩy vào nhạc xuống chết luôn anh. Giờ tao đang hết thời gian rồi, tao không biết làm gì nữa. Nhưng mà tao biết làm gì nữa. Tao nghĩ là nè, giờ qua nó đá nữa không nè. Anh chém này mày xuống dưới nè. Cắt được. Chấp đi anh, chấp. 5 điểm được. 5 điểm bằng 5 con. Nó mới là vấn đề. Rồi có cơ hội ăn trái 2 trước. Gấp luôn. Rồi. Ăn trái 2 chứ anh. Phải ăn trái 2 trước mới được. Đấy, cái này nhất là cái điều góc vậy. Rất là quê. Thứ nhất nó chỉ là nó chỉ là một cái bánh thôi. Đè là chứ một ăn rồi đó. Anh hãy gấp cái túi đi anh. Rồi chết mẹ rồi, chết bà rồi, tính làm sao? Hai em tôi biết đây để em chơi trò. Rồi chơi. Nè nhìn nè. Anh đâu biết. Càng làm nó sâu xuống mấy cái lỗ. Rồi. Sao đây? Này bên này cho tụi chưa thấy tóc đây. Khó à, thôi gấp cái túi bình thường nha. Cái túi này bằng 5 con. Hên đâu à. Con khác. Đó em tin hết rồi. Má tính hết luôn. Em lại kiếm gió rồi, má 1-2 luôn. Nè đây em tính nữa nè. Ồ không được. Chị anh tính làm gì anh?
Giờ cái này sao cũng gõ gấp một mẫu Này để em luôn cho. em tính nha. Gấp một mẫu chứ anh. Ấy lỡ Em có nhiều cái lỡ lắm đó em. Gấp một mẫu chứ bộ. Hồng bò bà không gấp được, canh không được. Hai Chơi kèm. đi. Ấy biết không? Bắt rồi, bắt đi bắt đâu luôn, bắt đó. Thôi. Cuối đấy cuối rồi nói có tiền lẻ Em có. Nước 100 thôi. Con cá ngư không? 100 thôi 100 thôi lấy anh Lấy đi. Chia hết cho thôi từ từ đấy Anh chỉ có thể gấp ra làm sao thôi chứ gấp ra chứ không quá nhích nó lên. thôi gấp cái con xanh này cho nó lên chút xíu này Có tốt rồi đó anh. góc gì Có lẽ có cái cho anh hả? Rồi. vậy hả Không có hả? Xé rồi sao đẩy lên được? Tại sao cháu gấp trời vậy? Chứ là gấp chứ không? Trời ông. Xuống anh. Nó còn hai rồi. Thôi khó quá anh ơi. bỏ gấp thôi chứ cũng vậy cái này giùm anh đi gấp giống hồi nãy chứ không Không có xài nó không? Rồi chưa. mày nghĩ còn nhiều cú giống nãy may mắn đó vậy hả Gì may mắn gì tính đâu. thôi bỏ anh Tại sao má không gấp bình thường? Bỏ hả? Gấp mấy cái túi này nè. Bà còn trái bằng 5 túi. Thôi gấp mấy cái túi này đi. ghê vậy Tiếp đây. Xuống tí nữa, xuống tí nữa. Tiếp đây. Quá. Em đừng có bấm 2 lần để bấm 2 lần nó quăng tại chỗ á. Vừa bấm vừa lên cái quăng liền rồi. Đây, mày. ồ má hay quá cho các bạn Vậy là nát luôn. ừ đó được Cái gì đè lại không? Con gấp em cái tối đi. rồi bỏ đi nếu mà không lắc vậy không có được đâu bình tĩnh nha dưới cái cục ra chẳng lẽ bỏ với anh luôn Em lắc à? đến lại rồi Em lắc cho lắc. ê ta thử lần nữa cho mày lắc đến rồi qua 2 3 quăng 2 3 quăng cái gì vậy anh lắc mạnh nha lắc phải không lắc mạnh không được đâu á Tên tờ là cho nó có nằm. không được đâu lắc chị là thất bại á rồi chảo này nè tao tính lắc để tao 2 kèm chết luôn 2 kèm gấp nó rồi
Thôi bỏ đi. Còn lượt nữa, thêm lượt cuối không được bỏ. Ghép bình thường em. Bình thường nó dính cái túi ngọc. Rồi bỏ đi. Bỏ đi. Đúng rồi. Quá luôn. À, 5 phiếu. Chứ cầm dân Tao là tao chưa hiểu ý mày á. Tao chưa hiểu ý mày á. Đợi mày đá cái này cho xuống kia đúng không? Rồi tiếp theo là gì nữa? Đó là cái banh. Rồi gấp cái banh. Không gấp cái banh được, nó dính rồi. Nghe. Đó, được chưa? Này có vẻ như thất bại. Đó, được chưa? Đâu có dính cái banh đâu em. Không nhiều nữa đó. Đó, được rồi đó. Quan trọng là em học bài. Không, bây giờ cái thường video này rồi về tiền đó anh đừng có tham chấp chỗ này. Có gì nó sai sai á. Sao mà nó bấm 2 lần? À. Gắt gao lắm anh. Chắc. Hai lượt cuối thành ra có vẻ nãy tao sai quá rồi đó chứ. Anh cái gì đó bấm 2 lần có nó rớt xuống. Sao mấy anh nữa nè. Đó anh. Ăn gấu rồi.